Chào các bạn, hôm nay mình chia sẻ về bệnh sốt xuất huyết. Đây là một căn bệnh mà người lớn và trẻ em đều có thể mắc phải và nó có thể xuất hiện bất kỳ ở thời điểm nào trong năm. Tuy nhiên thường nhất vẫn là vào mùa mưa, bởi vì đây là cái thời điểm mà con vật trung gian gây bệnh là con muỗi nó sinh sôi phát triển mạnh nhất. Sốt xuất huyết nó là một căn bệnh khá là phổ biến, vì vậy mà mình nghĩ rằng hầu hết chúng ta đều nắm được những cái kiến thức cơ bản về sốt xuất huyết. Vì vậy mà mình sẽ không chia sẻ, không nói quá nhiều về những cái nguyên nhân hay những cái triệu chứng, nhưng cũng có những cái vài cái điểm mà mình cần nhấn mạnh với các bạn. Thì chúng ta đều biết sốt xuất huyết nó là do siêu vi, mà siêu vi thì nó cũng tự đến rồi nó tự đi. Tuy nhiên siêu vi thì nó cũng có nhiều cái chủng loại khác nhau, và vì vậy mà cái việc đến hay đi nó cũng không giống nhau. Đối với sốt xuất huyết á, thì cơn sốt nó sẽ đến rất là đột ngột, và đặc biệt sốt rất là cao. Có khi chúng ta dùng thuốc không có hiệu quả, bởi vì cơn sốt nó rất là dữ dội. Và cũng có những cái trường hợp nó lại kèm theo viêm họng, ho, sổ mũi. Và khi đó chúng ta có thể lầm tưởng nó với một cái sốt do một cái bệnh lý khác. Và đối với sốt siêu vi ấy, thì từ ngày thứ nhất cho đến ngày thứ 3 cơn sốt dữ dội, mạnh mẽ. Nhưng sau đó sốt sẽ giảm dần và biến mất. Khi đó chúng ta lại nghĩ rằng chúng ta đã hết bệnh rồi, và chúng ta là chủ quan, thì rất là nguy hiểm. Bởi vì đó mới là cái thời điểm mà cái bệnh nó phát triển nặng nhất. Từ ngày thứ 3 cho đến ngày thứ 5 chúng ta lại cần phải theo dõi để giải quyết kịp thời. Sau thời gian đó thì căn bệnh nó sẽ dần biến mất, và chúng ta trở lại trạng thái bình thường. Để giải quyết sốt xuất huyết thì chúng ta có hai vấn đề. Thứ nhất là sốt, thứ hai là xuất huyết. Thì để giải quyết sốt, đối với diện trận, theo mình thì không quá là khó. Bởi vì một cái may mắn là thầy đã có chế tạo ra những cái dụng cụ bằng đồng. Và chúng ta biết rồi, đồng thì nó có cái tính mà nó hút nhiệt mà. Khi mà chúng ta dùng những cái dụng cụ lăn đồng này, chúng ta tác động, chúng ta lăn vào thì nó sẽ thu nhiệt rất nhanh và giúp cho chúng ta hạ sốt cũng rất nhanh. Chúng ta dùng một ly đá viên, chúng ta cho một cái đầu dụng cụ bằng đồng vào trong khoảng nửa phút. Thì sau đó chúng ta lấy ra và chúng ta dùng khăn khô, chúng ta lao cho nó khô nước đi, rồi chúng ta lao vào vùng trán. Chỉ lao vào vùng trán được rồi, chỉ khoảng 5 phút là cơn sốt được đẩy lùi. Và sau đó, bởi vì sốt xuất huyết là do siêu vi tấn công vào hệ miễn dịch của chúng ta, thì nhất thiết chúng ta sẽ làm 6 vùng phản chiếu hệ bạch huyết. Hôm nay mình lại phải nói với các bạn rằng các bạn hãy thông cảm đi, bởi vì sẽ có những bạn mới biết về diện trận, các bạn chưa biết 6 vùng phản chiếu hệ bạch huyết là gì. Cho nên mình sẽ thực hiện rất nhanh việc làm 6 vùng phản chiếu hệ bạch huyết này. Và chúng ta sẽ dùng cái cây sao chổi. Đối với trường hợp bị sốt thì chúng ta nên dùng cái đầu âm, tức là cái đầu có 3 chia này. Và chúng ta cũng dùng một cái kỹ thuật tác động là tác động chậm. Mình nói là tác động chậm, nhưng mình sẽ thực hiện rất nhanh cho các bạn xem để chúng ta đỡ mất thời gian. Và tốt nhất là các bạn hãy xem lại video giải mã 6 vùng phản chiếu hệ bạch huyết để các bạn có thể hiểu rõ hơn về cái giảng thuật này. Mỗi vùng như vậy chúng ta sẽ làm 20 cho đến 30 đường. Vùng thứ nhất bên trái, bên phải, vùng thứ hai trên sống mũi.
Vùng thứ nhất này nó cũng tương ứng với lại cái vùng nách của chúng ta. Vùng thứ ba là cái vùng ở hai bên cánh mũi, nó tương ứng với cái vùng bẹn háng của chúng ta, bên trái rồi bên phải. Vùng thứ tư bên trái, bên phải. Vùng thứ năm ở trên ụ cằm. Vùng thứ sáu chúng ta sẽ khoanh sát chân lỗ tai từ trước ra sau, cố gắng không nhấc tai lên, cả hai bên lỗ tai. Vùng thứ bảy là vùng đi ngang qua nhân trung. Vùng thứ 8, vùng ở dưới mắt, và chúng ta cố gắng thực hiện từ ngay ở cái hốc mắt, chúng ta kéo ra nhẹ nhàng bên trái rồi bên phải. Hôm nay mình lại muốn giới thiệu với các bạn thêm một vài vùng mà các bạn có thể thực hiện ở trên chân mày của chúng ta. Vùng nữa là ở dưới mí tóc trán. Vùng ở trên trán, cả hai bên luôn, từ ngay đầu hai chân mày kéo lên. Và thậm chí ngay cái vùng ở vùng cằm này, các bạn biết đây là những cái vùng phản chiếu của cột sống của chúng ta. Chúng ta hoàn toàn có thể tác động vào để tăng cường thêm cái tính miễn dịch. Và một cái kinh nghiệm mình muốn chia sẻ với các bạn. Trước đây á, khi mà cháu mình bị sốt xuất huyết á, vào bệnh viện á, thực ra các bác sĩ cũng không muốn cho mình dùng thuốc nhiều đâu. Nhất là paracetamol á, các bác sĩ không có cho, và chỉ kêu mình là chườm khăn nóng vào vùng trán nè, vùng nách nè, vùng bẹn nè. Sau một cái thời gian làm á, thì mình mới rút kinh nghiệm ra rằng để hạ sốt tốt nhất, chúng ta không chờ cơn sốt đến rồi chúng ta mới dính quán đi hạ, mà chúng ta phải giải quyết nó trước khi nó xuất hiện. Vì vậy mà làm 6 vùng phản chiếu hệ bạch huyết cũng vậy. Cứ 2 tiếng các bạn lại làm 6 vùng phản chiếu hệ bạch huyết, thì nó sẽ giải quyết được cái cơn sốt dễ dàng, nhanh chóng hơn. Chứ chúng ta không chỉ là ngày làm 1 đến 2 lần như là bình thường. Đối với các bạn không có cái dụng cụ bằng đồng thì việc hạ sốt nó sẽ tương đối khó khăn hơn. Vì vậy mà mình muốn chia sẻ với các bạn bộ huyệt làm mát để giúp cho cái việc hạ sốt được dễ dàng hơn. Bộ huyệt gồm các huyệt. Thứ nhất là huyệt 26 nằm giữa hai đầu mày. Cái đó là huyệt 180, từ ngay đầu chân mày chúng ta kéo ngang qua đến vùng thái dương nè. Hoặc là các bạn có thể lấy móc bằng từ cái đuôi chân mày này, các bạn kéo chết lên bên trái, bên phải. Cái đó là huyệt 100 nằm ở ngay sát với cái đuôi chân mày bên trái, bên phải. Cái đó là huyệt số 8 nằm trên sống mũi và nằm trên cái đường đi ngang qua tâm tròng đen hai con mắt. Cái đến là huyệt số 3 từ ngay hốc mũi kéo ngang qua giữa tròng đen con mắt kéo xuống bên trái, bên phải. Cái đến là huyệt 143 nằm ở ngay dưới chóp mũi. Cái đến là huyệt 38 nằm trên cái đường đi ngang qua nhân trung và nằm trên nếp nhăn má miệng bên trái, bên phải. Cái đến là huyệt 29 nằm ngay mép miệng bên trái, bên phải. Cái đến là huyệt 87 nằm trên nằm ở ngay trung tâm của ụ cằm. Cuối cùng là huyệt 16 nằm ở chân lỗ tai ở mép trên bên trái, bên phải. Hoặc đơn giản hơn, các bạn có thể chỉ cần bấm 2 huyệt thôi, là huyệt 26 nè, các bạn gạch vào vùng huyệt 26 nè, và huyệt 143. Đây là 2 huyệt có tác dụng làm mát mạnh nhất. Chúng ta đã giải quyết được cái vấn đề sốt. Vấn đề thứ hai là chúng ta sẽ giải quyết xuất huyết. Chảy máu thì chúng ta sẽ cầm máu. Mình muốn giới thiệu lại với các bạn về bộ huyệt cầm máu, gồm các huyệt. Thứ nhất là huyệt 16 bên trái, bên phải. Huyệt 61 nằm ngay hốc mũi bên trái, bên phải. Huyệt số 0 bên trái, bên phải. Huyệt 50 từ chân mũi có ngang qua giữa tròng đen con mắt kéo xuống chỉ có ở bên phải.
Huyệt 287 nằm ngay ở dưới chân của lỗ mũi bên trái, bên phải. Huyệt 124 nằm trên cái đường đi ngang qua giữa trán và mé ngoài tròng đen con mắt kéo lên bên trái, bên phải. Cuối cùng là huyệt 34, từ ngay đầu chân mày kéo chết lên bên trái, bên phải. Có khi các bạn mà thấy bộ huyệt nó quá phức tạp thì các bạn có thể đơn giản hơn, các bạn làm đi đường tắt, các bạn chỉ bấm 2 huyệt thôi. Và cái vấn đề này mình đã chia sẻ rất là nhiều. Huyệt thứ nhất là huyệt 16 nằm ở ngay trên lỗ tai mé trên, và huyệt 61 nằm ngay hốc mũi. Chúng ta dùng 2 ngón tay ấn một lượt vào và chúng ta chỉ ấn ở bên trái. Chúng ta ấn như vậy khoảng 1 phút là được rồi. Khi mà bấm bộ huyệt thì các bạn nhớ là dùng kỹ thuật ấn nhún 3 cái hoặc là dây 30 vòng. Đối với cái vấn đề xuất huyết thì một cái điều mình cũng muốn chia sẻ với các bạn là đối với xuất huyết của sốt xuất huyết thì khi mà chúng ta căng vào cái vùng, dùng 2 ngón tay này chúng ta căng da của cái vùng mà xuất huyết chúng ta sẽ thấy cái dấu hiệu xuất huyết nó không biến mất. Nó khác với những cái xuất huyết do phát ban chẳng hạn thì nó sẽ biến mất. Đó là một cái đặc điểm mà các bạn cần biết. Đối với sốt xuất huyết thì các bác sĩ vẫn cho uống nước Orezon, tức là cung cấp cái nước và đồng thời muối khoáng. Thì nếu mà uống Orezon khó quá thì các bạn có thể uống nước hoa hỏa trái cây gì đó, hoặc là nước mía, nước chanh đường. Các bạn cũng có thể dùng cháo. Nói chung là chúng ta phải bổ sung nước để giúp ổn định được cái nhiệt độ của chúng ta. Thì chữa sốt xuất huyết theo mình nó cũng không phải là quá khó. Mình hy vọng là những cái chia sẻ của mình có thể giúp ích được cho các bạn. Trước khi dứt lời, con xin cảm ơn thầy Tổ Bùi Quốc Châu, người đã phát minh ra phương pháp diện chẩn và đặc biệt là đã phát minh ra cái giảng thuật 6 vùng phản chiếu hệ bạch huyết. Nó rất là vi diệu. Con xin cảm ơn thầy. Xin cảm ơn các bạn đã lắng nghe.